Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần, số 58, số khép lại cho tuần từ 14 cho đến 20 tháng 3 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 21 cho đến 27 tháng 3. Như vậy là sau 3 năm kể từ năm 2018, Fed lần đầu tiên đã quyết định tăng lãi suất 0,25% và kỳ vọng sẽ tiếp tục tăng trong những cuộc họp tiếp theo của FOMC, Ủy ban Thị trường mở Mỹ. Thị trường có vẻ như đã dự đoán được điều này và rất hứng khởi. Trong tuần vừa qua, chúng ta có thể thấy rằng thị trường chứng khoán Mỹ đã có những diễn biến rất tốt, cũng như là chỉ số S&P 500 đã kết thúc tuần có thể nói là tốt nhất kể từ tháng 11 năm 2020. Vậy thì thưa ông Trần Khắc Minh, ông có nhận xét như thế nào về việc chu kỳ tăng lãi suất của Fed đã bắt đầu? Và theo ông thì điều này sẽ ảnh hưởng như thế nào đến thị trường tài chính thế giới? Vâng, như vậy là trong tuần vừa qua chúng ta được chứng kiến quyết định lần đầu tiên tăng lãi suất của Fed kỳ họp tháng 3. Gọi là lần đầu tiên nhưng mà tính trong 3 năm, tính từ năm 2018. Việc tăng lãi suất của Fed thì được thị trường đã dự tính và suy đoán từ trước. Và mức tăng 0,25% không được tính là quá hawkish, tức là tuy nhiên chúng ta quan sát biểu đồ dot plot của Ủy ban Thị trường mở thì thấy rằng có thể trong năm nay Fed sẽ còn tăng lãi suất khoảng 6 lần nữa trong các kỳ họp tiếp theo và sẽ đạt mục tiêu 2,75% vào năm sau. Như vậy là năm sau nếu theo lộ trình này thì có thể năm 2023 sẽ tăng thêm khoảng 2-3 lần nữa. Nhưng trong biểu đồ dot plot này chúng ta cũng thấy một dự báo trước, đó là Fed rất có khả năng sẽ lại quay trở lại chu kỳ cắt lãi suất vào cuối năm 2024 khi mà nền kinh tế có dấu hiệu chậm lại và cần phải cắt lãi suất để hỗ trợ nền kinh tế. Chúng ta thấy rằng là động thái cắt lãi suất của Fed cũng có tác động khá quan trọng đến các thị trường tài chính nói chung. Chúng ta thấy rằng là thị trường chứng khoán Mỹ điển hình là chỉ số S&P 500 đã tăng liên tiếp 5 phiên và đóng cửa cuối tuần ở sát mức trung bình 200 ngày của chỉ số này. Các chỉ số như Dow Jones 30, Nasdaq 100 cũng tăng 4 phiên liên tiếp và khá mạnh. Việc tăng bùng nổ thì nó cũng có một phần do trong cuối tuần qua là đến kỳ đáo hạn các hợp đồng option của các tổ chức lớn trên thị trường chứng khoán Mỹ. Và chúng ta thấy rằng là phiên cuối tuần đạt được mức thanh khoản cao xấp xỉ gấp đôi mức thanh khoản bình quân 30 ngày trước đó của thị trường chứng khoán Mỹ. Vậy sẽ có một câu hỏi đặt ra là khả năng thị trường chứng khoán Mỹ đã chạm đáy hay chưa? Sau khi mà chúng ta thấy rằng là các chỉ số chứng khoán đều tăng trưởng rất mạnh. Và qua biểu đồ S&P 500 và Dow Jones 30 thì với một dự báo lạc quan nhất có thể thì hai chỉ số này sẽ retest lại khu vực thấp vừa qua của nó và sau đó sẽ đi lên và sẽ lại tiếp tục một chu kỳ bullish tiếp theo. Tuy nhiên là vẫn có những lo ngại nhất định và rất có thể nếu như việc retest
của hai chỉ số S&P 500 và Dow Jones 30 và thêm vào đó là chỉ số Nasdaq 100 không thành công, hay còn gọi là xuyên thủng mức thấp nhất trong kỳ vừa rồi, thì rất có thể là cánh cửa suy thoái kinh tế mở ra sớm hơn so với dự tính của rất nhiều chuyên gia và cũng như là nhiều người. Trong tuần vừa qua thì cũng có một sự kiện khá là đặc biệt. Đó là sau lời phát biểu của ông Phó Thủ tướng Lưu Hạc của Trung Quốc có ám chỉ rằng rất có thể là Trung Quốc sẽ chấp nhận việc minh hoạch một phần các báo cáo kiểm toán của các công ty Trung Quốc được niêm yết trên các sàn chứng khoán của Mỹ. Thì phản ứng của thị trường chứng khoán Mỹ, thị trường chứng khoán, đặc biệt là thị trường chứng khoán Trung Quốc và thị trường chứng khoán Hồng Kông là rất tích cực. Chỉ số Nasdaq Golden Dragon China Index đã tăng 33% trong ngày thứ Tư. Đây là một mức tăng ấn tượng nhất trong lịch sử thị trường chứng khoán Hồng Kông cũng như là Trung Quốc. Vậy thì chúng ta hãy chờ đợi xem là liệu chính phủ Trung Quốc sẽ thực hiện việc minh bạch hóa các công ty trên sàn chứng khoán Mỹ như thế nào. Nhưng đây cũng là một ví dụ điển hình cho việc là hỗ trợ cho thị trường bằng những lời phát biểu. Chưa hẳn là đã là hành động, nhưng mà những lời phát biểu mà thị trường mong muốn được nghe. Đó là những gì mà chúng ta lưu ý. Còn có một đặc biệt nữa, đó là rất có thể là chuỗi cung ứng hàng hóa và đặc biệt là lương thực thực phẩm sẽ bị rối loạn nghiêm trọng do ảnh hưởng lâu dài của các lệnh cấm vận cũng như là các lệnh trừng phạt bổ sung của Mỹ và đồng minh đối với Nga trong cuộc khủng hoảng xung đột giữa Nga và Ukraine. Nó có thể làm cho là ngòi nổ, làm bùng phát lạm phát trì trệ trên toàn cầu. Nhưng mà việc đó chưa xảy ra. Chúng ta hãy thận trọng, suy xét trước khi đánh giá một vấn đề gì đó. Chúng ta có thể thấy rằng chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ ký hiệu là DXY đi xuống, giá vàng cũng điều chỉnh xuống, tuy nhiên cặp Yên Nhật USD thì lại vẫn tiếp tục đi lên. Vậy thì thưa ông Trần Khắc Minh, ông có những nhận xét như thế nào về những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi như là thị trường tiền tệ, thị trường hàng hóa hay là thị trường tiền mã hóa cryptocurrency ạ? Vâng, chúng ta quay trở lại những thị trường mà chúng ta vẫn thường phân tích. Đầu tiên, chỉ số DXY, sức mạnh đồng đô la Mỹ. Trong tuần vừa qua, một điều làm nhiều người ít kinh nghiệm rất ngạc nhiên là sau khi Fed công bố tăng lãi suất thì đồng đô la Mỹ lại đi xuống. Giải thích ngắn gọn điều này như thế này. Do mức tăng 0,25% lãi suất của Fed đã được ảnh hưởng vào thị trường từ rất lâu rồi, ít nhất là trong vòng 3 tháng gần đây. Cho nên là khi động thái của Fed không có gì đột ngột và cũng không có gì gây kinh ngạc đối với thị trường, thì tất nhiên là sẽ xảy ra chốt lãi ngắn hạn của các nhà đầu tư cũng như là các nhà đầu cơ đồng đô la Mỹ. Vậy chúng ta đánh giá như thế nào? Đánh giá trong ngắn hạn, chỉ số DXY nếu vẫn tích lũy ở trên mức 97.68 thì nó vẫn còn có khả năng tăng trở lại khu vực 99.97, xin lỗi 99.27 đến 99.12 hoặc cao hơn. Chúng ta lưu ý rằng trong tuần vừa qua là DXY đã lên đến mức cao nhất là 99.42 và đang có xu hướng vẫn tiếp tục
tăng trong trung hạn. Còn tất nhiên là trong ngắn hạn thì có thể DXY sẽ điều chỉnh. Trong tình huống mức 97.68 bị bẻ gãy và mọi điều chỉnh của chỉ số này đều ở dưới mức 97.68 thì chỉ số này có thể sẽ quay trở lại khu vực quanh 96.53. Đó là trong ngắn hạn. Liên quan trực tiếp đến đồng đô la Mỹ là cặp tiền euro đô la Mỹ. Chúng ta thấy rằng là mức thấp nhất của tuần trước nữa đối với đồng euro so với đồng đô la Mỹ là mức 1.0805. Và hiện tại thì cặp tiền này đang hồi phục. Đánh giá như thế nào? Trong trường hợp mức 1.0805 được giữ vững và mọi điều chỉnh của cặp tiền này đều ở trên mức kỹ thuật này thì cặp tiền này có thể tăng trưởng lên khu vực 1.1483 cho đến 1.1690. Tất nhiên là không ngay được, nhưng mà có lẽ là trong vòng một vài tuần nữa. Trường hợp xấu hơn là mức 1.0805 bị bẻ gãy thì cặp tiền này có thể lùi về khu vực 1.0620 cho đến 1.0450. Tuy nhiên là khả năng này hơi thấp. Cặp tiền thứ hai chúng ta vẫn hay phân tích, đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Như đã phân tích từ rất lâu rồi là cặp tiền này có xu hướng lên khu vực 116.5 cho đến 118. Và hiện tại trong tuần vừa qua thì cặp tiền này đã vượt qua cả mức 118 và lên mức cao nhất là 119.12 trước khi có xu hướng dừng lại. Ở đây mức 119.12 lại là một mức kỹ thuật khá quan trọng. Nếu mức này được vượt qua ngay trong đầu tuần và cặp tiền này củng cố trên mức 119.12 thì cặp tiền này vẫn hướng lên khu vực 121.11 hoặc thậm chí là cao hơn. Nói rộng hơn thì nó sẽ đi vào vùng 121 cho đến 125 trong trung hạn. Ngược lại, mức 119.12 không được giữ vững và điều chỉnh xuống dưới mức này thì cặp tiền này có xu hướng kiểm lại khu vực 118.11 cho đến 115.42. Đó là trong ngắn hạn. XAU trên USD, vàng chỉ số. Chúng ta thấy là trong tuần vừa qua thì vàng chỉ số có xu hướng là không tăng không giảm. Nói chung là có một cái biên độ khá rộng, nhưng giữa mức đóng cửa cuối tuần và mức mở cửa đầu tuần thì thực ra mà nói nó cũng không tăng giảm gì mấy. Đánh giá kỹ thuật thì trong trường hợp mức 1.894.89 đô la Mỹ một ounce được giữ vững và mọi điều chỉnh của XAU đều ở trên mức này thì XAU vẫn có xu hướng tăng lên khu vực đỉnh gần đây là 2.070 đô la Mỹ một ounce hoặc thậm chí là cao hơn, tiến về khu vực 2.150 cho đến 2.200 đô la Mỹ một ounce. Ngược lại, mức 1.891 đô la Mỹ một ounce bị bẻ gãy và mọi điều chỉnh đều ở dưới mức này thì XAU có xu hướng điều chỉnh lùi về khu vực 1.850 cho đến 1.780 đô la Mỹ một ounce trong ngắn hạn. Dầu thô WTI, chúng ta thấy là trong 3 phiên cuối tuần thì dầu thô lại tăng trưởng trở lại từ mức xấp xỉ 92 đô la Mỹ một thùng và đóng cửa ở trên 103 đô la Mỹ một thùng. Đánh giá ngắn hạn, trong trường hợp mức 105.3 đô la Mỹ một thùng
bị xuyên thủng thì dầu thô có thể tăng tiếp lên khu vực 109.3 cho đến 113.3 đô la Mỹ một thùng trong ngắn hạn. Cuối cùng thì đánh giá thị trường tiền mã hóa. Chỉ số Crypto Index đang có xu hướng hồi phục nhẹ và rất có thể nếu nó break out trong đầu tuần lên trên mức 182, chỉ số này sẽ hướng về khu vực 192 đến 208. Đây là một khu vực khá quan trọng, hay còn gọi là vùng cản khá cứng. Cho nên là chúng ta cũng quan sát để lượng định tình hình đối với tất cả các đồng tiền mã hóa nói chung, và đặc biệt là các đồng tiền mã hóa có vốn hóa lớn như Bitcoin, Ethereum. Mức biến động vẫn đang rất là lớn. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào clip số 59 vào tuần sau. Chào các bạn. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị và các bạn đã tiếp tục theo dõi, và xin mời quý vị và các bạn hãy quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục phân tích cũng như là đưa ra những dự báo về xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả, để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.